你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我帥。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。我不會流淚。沒時間後悔 ，yeah yeah， 你想再多陷阱，我也得站起來。同你講得晒氣，我真係冇覺得嚇。等我好消息，到時你冇得查。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。Trong chuyện này tôi đã làm sai. Tôi không có giết Lệ. Tôi chỉ là một ngụy quân tử, không hơn không kém. Tôi hổ thẹn với cương vị là một quan tòa, và cũng hổ thẹn làm cha người ta. Tôi càng hổ thẹn hơn đối với cái chết của Lệ, và làm cho bà Nghiêm phải trải qua những ngày tháng đau khổ. Lần này nghe nói nhân chứng cuối cùng và quan trọng nhất cũng đã chịu hợp tác. Nếu như lời ông ấy nói đều là sự thật, thì cái chết của Miêu Nhược Lệ cũng có vài điểm nghi vấn. Thứ nhất, vết bầm trên mặt của Miêu Nhược Lệ đó từ đâu mà có? Là do ai gây ra? Thứ hai, cuốn nhật ký của Miêu Nhược Lệ có mấy trang bị xé bỏ. Tấm hình cô ấy chụp chung với một người cũng bị xé đi phân nửa. Đó là do ai làm ra? Thứ ba, cái ngày mà Miêu Nhược Lệ chết đó, bà Nghiêm đã nhận được tin nhắn của cô ấy. Nội dung giống như là di ngôn của người sắp chết. Nhưng mà bà Nghiêm nói rằng Miêu Nhược Lệ biết được bà ấy không biết cách xem tin nhắn, và cũng không bao giờ gửi tin nhắn cho bà. Ở đây có hai người có khả năng nhất không cần phải đột nhập vào nhà cũng có thể tiếp xúc được với Miêu Nhược Lệ. Người thứ nhất là mẹ bố. Người còn lại đó là chồng của Miêu Nhược Lệ, Dương Quốc Câu. Sau khi phát hiện thi thể, tuy rằng phía cảnh sát có điều tra Dương Quốc Câu và mẹ bố, nhưng mà hai người họ đều đưa bằng chứng bản thân không có mặt tại hiện trường khi xảy ra án mạng. Mẹ bố nói rằng ông ấy đã đi câu cá một mình, còn Dương Quốc Câu thì nói rằng người làm của ông ấy có thể làm chứng là ông không đi ra ngoài suốt đêm đó. Sau khi cảnh sát nghe xong lời khai của hai người họ, lại không có tiến hành điều tra. Nói tóm lại, vụ án này dù sao cũng có những điểm nghi vấn mà tôi vừa nêu trên. Nếu như chúng ta nói rằng cái chết của Miêu Nhược Lệ là không có nghi vấn, như vậy thì hoàn toàn không chính xác. Các vị bồi thẩm đoàn đã có phán quyết hay chưa? Vâng, thưa quý tòa. Bồi thẩm đoàn đưa ra phán quyết đối với vụ án này như sau: do cái chết của Miêu Nhược Lệ có nhiều điểm khả nghi, cho nên quan tòa quyết định chuyển vụ án này cho phía cảnh sát điều tra lại. Ông Dương, liên quan tới cái chết của vợ ông, tổ trọng án chúng tôi muốn mời ông về sở cảnh sát để hợp tác điều tra. Để tôi gọi cho luật sư đã. Luật sư Tưởng, anh tới thật đúng lúc. Anh đã nói với phía cảnh sát những gì? Tôi chẳng nói gì cả, tôi im lặng chờ anh đến đó. Tốt lắm. Khẩu cung lúc trước anh đã nói với cảnh sát, sau này cứ lặp lại là được rồi. Nếu như anh không nhớ rõ thì cũng đừng có lo nha. Bởi vì anh có quyền yêu cầu cảnh sát cung cấp lại lời khai ban đầu cho mình. Rõ chưa? Còn nữa nha, sau này có thể không cần thiết trả lời hết đâu. Nghe rõ chưa?
Tôi có thể khai lại khẩu cung ban đầu. Không nhất thiết phải trả lời các anh đâu. Đừng làm mất thời gian của nhau nữa. Có phát hiện được gì không anh bạn? Lấy lời khai những người sống xung quanh đây chưa? Đã hỏi mọi người hết rồi. Họ đều nói rằng khi án mạng xảy ra không nhìn thấy Dương Quốc Câu xuất hiện ở đây. Người anh em à, có phát hiện gì mới không? Tôi kiểm tra khắp nhà rồi. Giống như lần trước vậy. Không luôn làm bất cứ dấu tích hay vật chứng gì. Có kiểm tra cửa sổ từ bên ngoài không? Mọi người đi xem lại lần nữa đi. Tôi đi xem nhà bếp. Có phát hiện mới. Ông Dương Quốc Câu, đây là lệnh khám xét nhà của cơ quan điều tra tội trọng án. Chúng tôi muốn tìm chứng cứ cho vụ án của Biên Việt Lệ. Ông rõ chưa? Muốn kiểm tra thì nhanh một chút, đừng mất thời gian của người khác. Sáng nay tôi cũng nhắc nhở các anh một chuyện. Những vật dụng ở đây đều rất đắt tiền. Tôi e rằng mọi người không đền nổi đâu. Làm việc thôi. Yes, sir. Ủa, bà Nghiêm, sao lại ở đây? Hôm qua mọi người đưa thằng Câu về sở cảnh sát hợp tác điều tra. Tôi sợ thằng Dĩ không có ai chăm sóc, cho nên đã kêu thằng Câu cho tôi đến đây chăm nom nó. Bà Nghiêm, chúng tôi phải vào phòng thu thập chứng cứ. Bà dẫn bạn nhỏ này ra ngoài chơi đi, để tránh làm nó sợ. Dĩ à, đỡ bà ra ngoài đi con. Anh bạn nhỏ ngoan lắm. Làm gì thôi. Sếp Dương, có manh mối. Tìm được vật dụng và dây leo núi ở trong nhà kho của lầu 2. Có thể có liên quan tới vụ án. Tôi là thành viên của hội leo núi. Có những vật dụng đó thì đâu có gì lạ đâu. Đem về sở xét nghiệm xem có liên quan tới dấu tích hiện trường gây án hay không. Yes, sir. Chỉ kiếm được có mấy thứ đó thôi sao? Kiểm tra kỹ một chút, mất công phải chạy tới chạy lui. Ông Dương à, phiền ông theo chúng tôi về sở cảnh sát tiếp tục hỗ trợ điều tra. Được thôi. Phải rồi cô à. Cô giúp tôi nói với bà Nghiêm một chút. Giúp tôi nói lời tạm biệt nha. Sếp à, Có chuyện gì? lúc nãy tôi thấy cách anh lấy đi sợi dây leo núi và vật dụng leo núi của ông chủ. Những thứ đó có phải rất quan trọng không? Đúng rồi. Có phải cô đã biết bí mật gì không vậy? Ở đây có những vật dụng và dây leo núi mà ông chủ đã dùng qua. Còn có vài bộ nữa, không biết các anh có cần đến hay không vậy? Chà, những thứ này cô lấy được khi nào? Tôi lấy nó lúc tin tức báo bà chủ chết vào buổi sáng của ngày thứ Hai. Tôi đã nhặt được nó trong nhà chứa rác. Tôi mở ra xem thấy toàn quần áo và dây leo núi. Thấy nó còn mới quá cho nên định đem đi bán. Trời ơi, tôi yêu cô quá Marian. Nói goodbye với bà Nghiêm giùm tôi nghe. Ây da. Nè mọi người, có bánh hột gà ăn nè. Quá. Những giây phút cuối cùng sếp cũng tìm được chứng cứ giết người Dương Quốc Câu từ người làm của hắn. Tối hôm qua anh ấy vui cả đêm, xem chút đồ cưới của người làm đó luôn. Anh Trực nói thông qua xét nghiệm chứng thực của phía cảnh sát, quần áo và dây thừng mà Dương Quốc Câu đem bỏ có dính dấu vết của khung cửa sổ và lớp bụi trên máy lạnh nơi xảy ra án mạng. Hắn ta thật gian xảo, từ tòa nhà Thiên Hậu đến nhà cô Lệ. Sau đó hắn dùng thuốc cưỡng bức rồi giết chết cô ta. Tôi thấy ông ta thật là biến thái, có đúng không? Nhất dạ phu thê Bách Dạ Ân mà. Ông ấy giết luôn cả má của con trai mình. Sau này nếu con trai ông biết thì sao đây? Chị Lương nói đúng đó. Người chết là cũng chết rồi. Chỉ tội nghiệp cho bé Dĩ và bà Nghiêm thiệt là không may mắn à. Đúng đó. Cho nên thường nói đó, luật sư đâu có vĩ đại bằng công dân. Luật sư mà ra tay thì cả sự việc sẽ trở thành một bi kịch. Người có thể ngăn cản bi kịch phát sinh mới là vĩ đại nhất. Miêu Nhược Lệ đã từng bị Dương Quốc Câu ngược đãi. Đó cũng là một bằng chứng giết người. Nhưng mà đâu có ai nhìn ra được điều này đâu. Và cũng không phải là không có động cơ giết người. Cũng không có chứng cứ gì chứng minh là qua cái việc hắn ta đầu độc thuốc trong nguyên cáo là chị Lệ đã khiến cho tội danh của hắn thành lập. Cũng có cái khó của nó ha. Nhưng mà nghe nói Dương Quốc Câu đã tìm Tưởng Bá Kỳ làm luật sư biện hộ cho hắn. Vậy thì đúng là khó khăn chồng chất khó khăn. Tôi rất muốn biết nha, Sở Tư pháp lần này sẽ tìm ai tiếp nhận vụ án này. Trời, bánh trứng gà nóng thiệt. Alo, tôi đây. Sao lại tìm tôi chứ? Tôi hiểu rồi. Nhưng có thể cho tôi suy nghĩ một chút rồi trả lời được không? Được rồi. Cảm ơn ông. Bye bye. Cướp đây.
Chị không có bị em làm hốt hoảng đâu. Nhưng mà sắp có việc để làm rồi. Vậy là phải sắp tiếp nhận một vụ án lớn. Hồi nãy Sở Tư pháp có gọi điện thoại đến, muốn chị làm luật sư bên khống cho vụ án của Dương Quốc Câu. Hả? Vậy là sắp đối đầu một lần với luật sư Tưởng rồi. Không phải em nói chị không có bản lĩnh, nhưng mà bên ngoài cũng có nhiều luật sư nổi tiếng hơn chị. Tại sao nhất thiết phải mời chị? Đương nhiên mời chị, không phải là lựa chọn đầu tiên của họ rồi. Luật sư Tưởng đó rất lợi hại, ai cũng sợ ổng hết đó. Nếu không thì cũng đâu đến lượt chị tiếp nhận vụ án này chứ. Cổ có năng nóng như vậy cũng đừng nên đụng vào. Chính vì ai cũng sợ quả pháo này hết. Riêng chị thì không sợ. Chị và luật sư Tưởng khác xa về đẳng cấp. Nếu như chị có thua thì cũng là lẽ đương nhiên thôi. Nhưng mà nếu để chị thắng thì... Nói thì nói như vậy, nhưng mà đối đầu với luật sư Tưởng thì áp lực rất là lớn đó. Em sợ đến lúc đó chị phải đi khám bác sĩ tâm lý. Chị chịu nổi không? Không bỏ công sức thì làm sao gặt hái được. Bị cáo Dương Quốc Câu bị khởi tố ngày 20 tháng 3 năm nay tội mưu sát cô Miêu Nhật Lệ. Kính thưa quý tòa, tôi đại diện thân chủ tôi phủ nhận tội trạng. Thưa quý tòa, do vụ án này không có nhân chứng cũng như hung khí trực tiếp, cho nên tôi đại diện cho Sở Tư pháp yêu cầu quan tòa cho bên khống thêm thời gian để thu thập chứng cứ. Thưa quý tòa, tôi phản đối. Vụ án này nếu một khi chưa kết thúc thì thân chủ của tôi phải ở lại trong trại tạm giam, ảnh hưởng rất lớn đối với sự nghiệp của ông ấy. Hơn nữa, thân chủ tôi còn phải chăm sóc cho con trai, kéo dài thời gian xét xử thì thật là không công bằng đối với thân chủ của tôi và con trai ông ấy. Bị cáo không cần trả lời, trả về cho trại tạm giam trông coi. Bản án này sẽ dựa theo án mưu sát thông thường, chuyển đến tòa án tối cao xét xử, sẽ không kéo dài thời gian xét xử. Về vụ án này tôi đã xem kỹ tài liệu rồi. Sự việc có thể là như vậy. Luật sư Dương, không ngờ đối thủ hôm nay của tôi lại là cô. Luật sư Tưởng à, ông muốn nói rằng không ngờ một luật sư không có danh tiếng như tôi lại không lượng sức mình dám đi đối đầu với ông, có đúng không? Luật sư Dương nói tôi giống như một người ngang ngược vậy. Lúc trước không biết là có bao nhiêu vụ án chứng cứ rất rõ ràng. Luật sư Tưởng ông rất thần thông. Sự ngang ngược của ông có thừa đó chứ. Nhưng mà còn việc tôi có tài cán đến đâu thì chờ ngày ra tòa ông sẽ nhìn thấy được. Bên ngoài có biết bao nhiêu luật sư nổi tiếng không dám tiếp nhận vụ án này, nhưng mà cô lại dám tiếp nhận nó. Tôi thật là ngưỡng mộ sự dũng cảm của cô. Victor à, anh đừng dùng 3 chữ không sợ chết để hình dung việc tiếp nhận vụ án này. Tôi cảm thấy thắng thua không quan trọng. Quan trọng là ở chỗ công lý. Anh xem luật sư Dương làm việc rất là cẩn thận đó. Nếu như lỡ nói sai lời, cô ấy sẽ chẳng để lại sĩ diện cho anh đâu. Chẳng lẽ sau này khi lên tòa, luật sư Tưởng ông sẽ cho tôi sĩ diện sao? Luật sư Dương à, tôi đã gặp cô trong vụ án bà Mã. Biểu hiện từ đầu đến cuối của cô rất tốt. Làm sao tôi có thể xem thường một cô gái thông minh như cô đây chứ? Cô cho rằng thắng vụ án này có thể một bước lên mây. Còn nếu như thua thì cũng chẳng mất mát gì cả. Nhưng mà tôi không muốn nhìn thấy cô là gì. Có người muốn mượn tôi để mà làm bằng đạp đi lên. Đối với hạng người này tôi tuyệt đối không khách sáo. Tôi xin chúc cô một ngày tốt lành. Xin chào cô. Anh ăn chậm thôi, bây giờ đâu có ai dành ăn với anh đâu luật sư La à. Đúng ra đó, anh và anh Đinh đang ăn lẩu. Thức ăn chưa kịp dọn ra thì em đã gọi điện réo anh rồi. Không phải là em đang nhớ anh đâu chứ hả? Đúng rồi, tôi thực sự rất là nhớ anh. Tôi buồn vì không thể nào lấy móc áo để treo lên tường mà ngắm. Lãng mạn quá đi à. Khổ à, mì của con nè. Cảm ơn má. Sao khác xa với tô mì của anh vậy? Của anh cánh gà, còn của em là đùi gà. Của anh là xúc xích, còn của em là bào ngư. Cái này gọi là món mì gia đình. Anh có muốn ăn không? Nè, tự nhiên. Sao vậy? Có ý đồ. Anh đoán được tôi kiếm anh có việc gì à? Bây giờ đó, cả thế giới luật sư đều biết rằng em và PK đang khai chiến. Nếu như không cẩn thận thì bị té xuống nước liền. Anh đừng có nói khó nghe vậy chứ. Tôi tìm anh để làm quân sư cho tôi mà. Làm gì tôi rất coi trọng anh được chưa? Cũng may là anh chưa ăn. Thím ơi, tính tiền. Thì ra anh cũng sợ Tưởng bá kì. Trời ơi, sợ chứ. Ổng vừa có hình thức vừa có chiêu.
Còn danh chính ngôn thuận mang theo vũ khí công kích nữa. Đắc tội với ổng đó hả? Giống như bị cây ba ton đập bể đầu vậy. Từ Bá Kỳ cũng là con người thôi mà, cũng có mắt có mũi miệng và một cái đầu thôi. Được, không tự lượng sức nhưng mà cũng có chí khí. Anh chúc cho Dương Tư khổ mã đáo thành công nha. Nè, tôi làm người rất công bằng. Tôi sẽ không để cho anh giúp không đâu. Tôi sẽ đem số tiền có được từ vụ án này góp cho trung tâm phúc lực. Anh cũng phải nói cho em biết rõ, PK á, chẳng những có bản lĩnh thắng kiện mà còn có bản lĩnh làm cho người ta thua một cách rất khó coi. Về sau sẽ không còn ai kiếm em làm luật sư nữa, như vậy thì em sẽ thấy tiếc cái số tiền đã bỏ ra lắm á. Anh cũng muốn đánh bại cái tên họ Dương đó mà. Được trời, trên thế gian này có biết bao nhiêu là kẻ xấu xa, anh sao có thể đánh bại hết được. Anh nói đi, tôi phải làm sao anh mới giúp tôi. Như thế này ha, em là người cần anh giúp đỡ ha, mà thái độ hung hăng quá trời, còn làm giống như là đang ban cho anh ân huệ vậy đó. Cái trò đùa mờ ám này, nếu như mà anh đồng ý đó hả, thế làm gì còn chỗ đứng ở Thâm Thủy Bộ này nữa chứ. Hả? Phải không? Hả? Gì đây? Ngồi xuống rồi nói. Nói gì? Em bị sao vậy? Hả? Ngài luật sư ạ, Dạ. như vậy thì thật ra thì lần này tôi rất cần sự giúp đỡ của anh. Phải. Không của anh thì không có được đâu, được chưa? Sao hả? Giúp tôi đi mà. Giúp cứ tôi tiếp tục nha. đi, tiếp tục đi. Tiếp đi. Hiếm khi Dương Tư Khổ chịu hạ thấp mình như vậy. Mà khoan đã, nhưng anh muốn làm người đàn ông đứng sau người phụ nữ thành công đó hả? Chà, thiệt thòi dữ ha. Không được, ít nhiều gì thì cũng phải có được cái gì chứ hả? Anh muốn gì vậy? Em tưởng là anh đang muốn cái gì? Anh Đinh, xin lỗi nha. Tôi đang gấp, tôi đi trước đây. Sao vậy? Mỗi lần kiếm cô đều nói không có thời gian. Cô bận lắm hả? Dạo này đông khách lắm. Hay là lát nữa tôi với cô đi ăn cơm trưa nha. Gặp nhau ở quán trà đầu đường. Không gặp không về. Bây giờ tôi đi phát cơm đây hả? Bye bye. Hay là giống như ở quán trà, chúng ta cùng chia ra ăn. Hôm nay tôi không đói lắm. Kêu phần sandwich cho tôi được rồi. Hả? Chỉ có 2 miếng bánh mì làm sao đủ dinh dưỡng chứ. Như vậy đi, cái món hủ tiếu thịt bò cà chua đi. Còn có món canh nữa. Hả? Phục vụ. Cho hỏi dùng gì ạ? Cho một phần hủ tiếu thịt bò cà chua, một phần mì thịt bò trứng gà, trà chanh lạnh. Xin lỗi nha, vậy đang lúc đông khách nên hai người có thể ngồi chung ghế có được không? Nè, cứ ngồi đó đi, để cho tôi. Ê, anh cứ ngồi đó đi. Bây giờ đang lúc đông khách mà, đừng cản trở người ta buôn bán. Tôi ngồi bên kia, anh ngồi bên này. Nè, qua đó ngồi chung đi. Cùng lắm thì chật một chút, hả? Cô nói coi, tôi có hồ đồ lắm không? Vì giúp cho bác Nghiêm mà tôi quên mất ngày sinh của ba mình luôn. Còn để cho ông ấy tự làm tiệc bình thọ cho mình nữa. Nhìn thấy bộ dạng đưa tang khiêng quan tài của tôi, ông tức đến nỗi muốn cắt đứt quan hệ cha con với tôi luôn đó. Trời, anh còn cười được nữa hả? Chứ biết sao nữa. Hôm đó tôi coi tin tức, biết chắc rằng ba anh sẽ không được vui. Thì ra cô cũng rất quan tâm tôi. Tôi nói là anh chưa quan tâm đến ba anh thôi. Xin lỗi. Người già thường rất dễ để tâm đến mấy chuyện này. Bác ấy đã 60 tuổi rồi, chứ có mình anh là con trai. Anh lại bỏ mặc bác ấy như vậy. Anh thử nghĩ đến cảm nhận của bác ấy đi. Tôi biết là tôi không tốt. Tôi biết mình làm việc rất là tùy tiện. Tôi không có ý làm cho ba tôi giận. Nhưng không biết tại sao tôi làm chuyện gì cũng không hợp với ý của ổng. Hay là vậy đi, cô giúp tôi dỗ dành ổng giống như lần trước được không? Chuyện của hai cha con anh, người ngoài như chúng tôi rất khó giúp anh. Tôi no rồi, anh ăn ngon miệng nha. Tôi ăn sắp xong rồi. Cô chờ tôi một chút. Nè, anh không sao chứ? Ăn chậm thôi. Không Bất sao. quá tôi chờ anh vậy. Không sao, không sao mà. Trời, tự nhiên lại mưa to như vậy. Ướt hết trơn rồi. Anh ướt hết trơn rồi, lau mặt trước đi. Tôi có việc gấp, tôi đi trước đây.
Ây da. Trinh Trinh, Ây da. cô có sao không? Tôi không sao, anh đừng lo cho tôi. Ây da. Đừng nói là không sao nữa. Cô coi mình kìa, để tôi cõng cô về nhà. Lần sau nhớ đến nữa nha. Anh biết rằng ở đây phục vụ tận tình nhất mà. Sao vậy? Hai người làm gì ướt nhung chuột lột vậy? Là em gái cô hả? Dạo này đang thịnh hành trò chơi tắm mưa hả? Ông nói cái gì? Thấy ghét thiệt đó. Chẳng phải anh nói là về giao ca sao? Anh muốn chơi trò tắm mưa lần sau em chơi với Cô anh. nói đó nghe. Đi, em đưa anh xuống dưới nha. Bye bye. Anh muốn chết hả? Định đuổi khách của tôi đi sao? Anh đừng cho rằng đuổi khách của tôi đi thì có thể chiếm hữu được Trinh Trinh nha. Cô nói lộn xộn gì vậy? Trinh Trinh bị thương, tôi cõng cổ về. Trinh Trinh, cô thiệt là có phước đó. Có người chịu làm bến đỗ cho cô. Lúc đó nhớ mời tôi uống rượu mừng nha. Còn nói nhiều nữa. Đỡ tôi vô trong đi. Làm phiền anh quá. Tôi không cản trở anh đi làm nữa. Anh về trước đi. Phụng, cô không rảnh hả? Không có, đâu có đâu. Đi, chúng ta vào thôi. Trinh Trinh là xin lỗi nha, tôi có khách rồi. Cho anh cơ hội đó. Để tôi đỡ cô vào trong. Nè từ từ. Trương Trực đã để đâu? Để tôi thoa giúp cô. Không cần đâu, tôi tự thoa được rồi. Không được, cô bị thương rồi. Cô tự thoa sẽ không đủ sức đâu. Phải dùng sức thoa mới hết đau được. Chỗ nào? Trong cái hộp màu xanh đó. Da. Để từ từ. Có thể hơi đau một chút. Đau. Ui, đau quá. Một chút sẽ khỏi. Có ai ra tiếp khách không vậy? Có mở cửa làm ăn không đây? Tôi không sao đâu. Tôi sẽ không buông tay ra đâu. Anh buông tay tôi Là ra chúng đi. ta bắt đầu với nhau được không? Anh bị tâm thần rồi hay sao? Tôi là làm gái mà. Anh nói với tôi như vậy, có phải anh bị điên rồi không? Hay là anh muốn ăn uống miễn phí? Thôi được rồi, tôi coi như anh chưa nói gì hết. Nếu không thì ngay cả tình bạn cũng mất luôn. Nếu như trong lòng cô không có tôi, thì khi nãy có khách nhấn chuông cô đã mở cửa rồi. Tại sao cô lại không mở cửa chứ? Được rồi, có phải anh muốn tôi tiếp khách trước mặt anh mới chịu bỏ cuộc không? Phải. Anh thật là biến thái đó. Anh đi đi, tôi không muốn thấy mặt anh nữa. Đi đi. Như vậy chẳng phải sảng khoái hơn sao? Được thôi, ai chịu trả tiền thì người đó là ông chủ. Tại sao lại như vậy? Đó chính là vì một kẻ đã từng làm giống như anh vậy, muốn đến với tôi. 1 năm trước, khi tôi vẫn còn làm trong công ty giải trí, khi ấy tôi là một cô gái nổi tiếng ở đó. Khách đến chơi toàn là những người giàu có. Mỗi đêm tôi đều gặp những người đàn ông khác nhau. Cứ như vậy trong mắt của tôi người đàn ông nào cũng như nhau, ngoại trừ anh ấy ra. Sao tới trễ vậy? Hỷ, qua đây ngồi đi. Xin lỗi ông chủ, công ty có việc cần giải quyết nên giờ tôi mới tới được đó. Trinh Trinh, giúp tôi tiếp đãi anh Hỷ nha. Ảnh là trợ thủ đắc lực mà công ty tôi mới mời về đó. Anh ấy mới đến đã giúp công ty tôi kiếm được số tiền lớn rồi. Nhưng mà ảnh làm người rất là cứng nhắc. Cô đưa anh ấy ra ngoài dạo một chút, cải tiến anh ấy giùm cho tôi đi. Anh Hỷ hả? Tôi tên là Trinh Trinh. Cô Trinh. Chào cô. Chào anh. Thật ra hôm nay tôi làm việc rất mệt. Tôi muốn về nhà nghỉ ngơi sớm một chút. Cô không ngại chứ? Như vậy làm sao được? Ông chủ của anh đã trả tiền rồi. Anh bỏ đi như vậy, ông ấy sẽ trách tôi chăm sóc anh không chu đáo. Vậy Ông ấy muốn tôi ra ngoài với anh thì anh cứ đưa tôi ra ngoài một chút đi, đâu có sao. vậy cũng được. Hay là tuần sau mình đi Nhật Bản ngắm hoa anh đào đi. Ngày mai anh lập tức về công ty xin nghỉ phép. Thật ra hôm nay em đã xin công ty nghỉ việc rồi. Thật không? Cuối cùng thì em cũng đã tin là anh đối với em thật lòng.
Nếu cứ tiếp tục bám theo chồng sắp cưới của tôi, lần sau tôi sẽ không tạt trà chanh đơn giản như vậy đâu. Chồng sắp cưới của cô? Ba mẹ anh muốn anh kết hôn với cô ấy, nhưng mà người anh yêu thật sự là em. Anh nói gì vậy? Cô ta là gái điếm, sao anh lại đi yêu một con điếm được chứ? Thật là phí công anh học bấy lâu nay. Nếu như ba anh biết được anh đang ở đây với cô ta thì ông ấy sẽ rất đau lòng đó. Anh cứ tưởng là em không đến chứ. Em đến để muốn nghe chính miệng anh nói. Rốt cuộc thì anh muốn là một đứa con hiếu thảo hay là muốn đến với em? Em đừng như vậy mà. Lúc trước em đâu có vậy đâu. Lúc trước em hay tìm cách chọc cho anh cười. Hôm nay tới lượt anh sẽ làm cho em vui. Nhưng mà anh nấu ăn không ngon bằng em phải chỉ cho anh đó. Anh Hỷ à, anh đừng có lảng tránh em nữa mà. Người nhà của anh không chấp nhận em là chuyện thường tình, nhưng mà em cũng không muốn anh và người nhà trở mặt đâu. Hay là chúng ta chia tay đi. Đang vui vẻ tại sao phải chia tay chứ? Người nhà anh thích cô gái đó chứ anh không thích. Từ lúc đầu đến giờ anh chỉ yêu mình em thôi. Chúng ta đừng chia tay có được không? Buông tay em ra đi. Đừng chia tay có được không em? Tiện nhân, cô vẫn không buông tha cho anh ấy sao? Không được, tôi không thể để cho cô bám theo ảnh. Tôi không thể để cho cô phá hoại hạnh phúc của hai đứa tôi. Đau quá. Trinh Trinh, Đau quá. em sao rồi? Em đừng sợ, anh kêu xe cứu thương ngay. Gọi xe cứu thương hả? Vậy chẳng khác nào báo cảnh sát. Anh thử nghĩ xem, lỡ như bị đăng lên báo, bị bắt trai biết được, em coi anh làm sao giải thích đây? Anh Hỷ, cứu em với. Nhưng mà cô ấy bị thương nặng như vậy, không thể bỏ mặt cổ. Cô ta bị như vậy là tự làm tự chịu, đừng có trách người khác. Ta đi thôi. Hắn ta và người phụ nữ đó đối xử với cô như vậy, sao không báo cảnh sát? Có thể kiện họ gây thương tích mà. Bởi vì tôi muốn giữ lại sự tự trọng cho bản thân. Lúc đó tôi có thể giữ được mạng sống là hạnh phúc lắm rồi. Anh nói đi, làm sao tôi có thể tiếp tục ngu ngốc nữa? Một khi nhà họ Đinh này quyết thì không ai có thể cản được tôi. Ba tôi cũng không ngoại lệ. Nếu như cô đồng ý đến với tôi thì tôi cảm thấy không có vấn đề gì cả. Ngoài ba má anh ra thì cả thế giới này ai ai cũng coi thường tôi hết. Anh đi ra ngoài mọi người sẽ nói anh rằng anh là một người tốt, giúp một cô gái điếm như tôi làm lại cuộc đời. Anh thử dắt tay đi cùng với tôi ra đường xem, tất cả mọi người sẽ cười chế giễu vào mặt anh. Tôi đảm bảo anh chưa đi hết con đường, anh đã bỏ tay tôi ra rồi. Được, bây giờ tôi cùng cô đi xuống dưới. Anh điên rồi. Anh không sợ nhưng mà tôi sợ. Lúc trước quen được anh tôi cảm thấy anh rất có nghĩa khí, tôi mới nói chuyện với anh nhiều một chút. Ai biết anh cố chấp như vậy đâu. Thôi được rồi, tôi không muốn làm ăn với anh nữa. Anh đi đi, ra ngoài. Đi đi. Lần trước chuyện CID cô cũng rất dũng cảm. Cảnh sát cô cũng không sợ. Tại sao lại đi sợ mấy bà thím nhiều chuyện? Nhưng bây giờ tôi rất sợ. Anh đi đi. Tôi sẽ không bỏ cuộc đâu. Đạo à. Nè, uống hết đi. Ngày mai anh sẽ khỏe liền à. Nè, anh muốn anh ấy chết hả? Mình như vậy còn uống rượu nữa. Trời, uống cái này đi. ly nước này là cái gì trời, hôi trời. Thôi còn hơn đôi vớ của tôi nữa. Đó là canh giải cảm mà chị Lương dạy tôi nấu đó. Thuốc đắng giả tật mà, mùi thì hơi nồng một chút. Tình yêu như là trái đắng, la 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 la. Ai mà yêu thương thì chết trong lòng một ít, la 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 la. Nghe hay không? Bệnh cảm bây giờ thịnh hành lắm đó. Anh Linh, anh thật lòng thích người ta thì nhất định phải dũng cảm tiến tới. Hôm nay anh làm vậy là đúng rồi. Nhất quyết đứng ở dưới lầu, thấy mấy tên háo sắc đến thì cứ đuổi chúng đi. Tôi ủng hộ anh đó. Vài ngày sau cô gái chân dài nhất định sẽ đến với anh. Anh bị bệnh tới như vậy rồi, anh còn kêu anh lên đó. Muốn anh chết hả? Anh đã từng yêu chưa? Anh đã có bạn gái chưa? Anh hiểu gì chứ? Tôi đã làm như vậy mới đeo đuổi được sang sang đó. Nè, vậy đi. Tôi biết là lần này không phải để đùa vui, nhưng mà Trinh Trinh nói thì cũng có lý. Hả? Nếu như hai người đến với nhau thì áp lực mà anh phải chịu không có nhỏ đâu, đúng không? Cho nên anh phải suy nghĩ cho kỹ càng để tránh trường hợp làm tổn thương cả hai. Có đúng không? Hả? Anh Trực nói đúng.
Tôi nhất định phải thắng trong cuộc chiến này. Nè, anh làm gì vậy? Anh chở tôi đi đâu? Anh làm cái gì vậy? Thay vào đi. Anh làm cái gì vậy? Anh đưa tôi đi đâu? Tóm lại qua ngày hôm nay, nếu cô vẫn kiên quyết không đến với tôi thì tôi không ép cô nữa. Anh kéo tôi đi đâu? Anh làm cái gì vậy? Má, con đưa Trinh Trinh tới rồi. Xin lỗi ba. Lần trước con không đưa Trinh Trinh tới chúc thọ cho ba. Lần này con đặc biệt muốn cô ấy đến để bù đắp cho lần trước. Người ta đã đến rồi. Chắc ba sẽ không thực tình mà đuổi tụi con về chứ. Đương nhiên là không. Ba con không có nhỏ nhàng vậy đâu. Ông à, mặt mày cao có như vậy, không lẽ muốn đuổi con dâu tương lai về sao? Cô Hà ngồi xuống trước đi. Ngồi đi. Ngồi đi. Ba má đừng gọi cô ấy là cô Hà, nghe xa lạ quá. Kêu cô ấy Trinh Trinh được rồi. Bác trai bác gái, chào hai bác. Bác trai, thật ngại quá. Lần trước là đại thọ 60 tuổi của bác mà con không đến chúc mừng bác được. Con ngốc quá, làm sao trách con được chứ. Lần trước á, con dạy thằng Phú làm món canh gà, ổng ăn rất ngon miệng đó. Gì chứ, tại tôi thấy không ăn thì bỏ uổng phí. Thằng con trai này á, ngày nào không chọc tức tôi á thì cậu yên tâm rồi. Ngày thường chọc cho tôi giận rồi bỏ đi. Lúc nó quen biết với cô thì đỡ hơn một chút đó. Chọc giận tôi xong còn biết làm cho tôi vui. Chắc là do cô khuyên nó rồi. Bác trai bác đừng có nói như vậy. Thật ra anh Đinh rất có hiếu với bác. Chỉ là anh ấy không biết cách thể hiện thôi. Cô đừng nói tốt cho nó. Còn chúng tôi nuôi lớn mà, làm sao không hiểu nó được chứ. Nhưng nó cũng biết khôn, có mắt nhìn người, chọn được cô gái tốt với cô đây. Mà nói đúng lắm. Trinh Trinh là một cô gái tốt nhất trong số những cô gái mà con từng gặp. Cho nên hôm nay con có chuyện muốn tuyên bố với ba má. Đó là trong cuộc đời này ngoài Trinh Trinh ra, con sẽ không cưới bất kỳ một cô gái nào khác. Trinh Trinh à, tại sao không lên tiếng? Có phải thằng Phú nói như vậy để làm cho cô sợ không? Không có. Con chỉ sợ ba má không thích cổ thôi. Không có chuyện đó đâu. Có đó. Vì con xuất thân không được Trinh tốt. Trinh lúc nhỏ nó một cô cha mẹ, để lại cô ấy một mình cô độc tự kiếm sống. Nhà mình cũng đâu có gia môn quý tộc gì, đâu có để ý những chuyện đó. Con ít học. Công việc của con Thực ra lại thì con và Trinh Trinh quen biết nhau thông qua các công tác xã hội. Công tác xã hội thì đâu cần phải quý tộc này nọ. Giống như lúc trước ba má đã quen biết nhau khi làm ruộng ở nông thôn thôi. Tôi bị người thân chọc kẹo tới đỏ mặt. Cuối cùng ba đã lấy hết can đảm tới Hồng Kông. 10 năm sau cũng đã trở thành ông chủ của nhà hàng lớn. Có phải không? Bà quên rồi à? Thằng con này bình thường nói chuyện không có nào nghe được hết trơn á. Chuyện này cô nhất định phải nghe theo nó. Cái gọi là trọng phú khinh bần. Anh hùng thì không ngại xuất thân đâu. Tóm lại chủ yếu dựa vào bản thân, dựa vào hai bàn tay thì có thể thắng tất cả. Đúng rồi. Trinh Trinh có chí cầu tiến, lại có lý tưởng. Hình như cô ấy muốn mở một quán ăn kiểu Pháp. Không những đi tìm hiểu thực đơn mà còn nghiên cứu văn hóa của nước bản địa nữa. Cho nên con rất ủng hộ lý tưởng của cô ấy. mở nhà hàng là chuyện của tôi. Tôi không muốn dựa dẫm người khác. Tôi chỉ muốn ủng hộ cô, chứ không nói là cô dựa dẫm tôi. Ba má, con hy vọng hai người làm chứng cho con. Nếu như em đồng ý lấy anh thì anh Quyền sẽ chăm sóc cho em cả đời. Anh tin là ba má anh cũng hy vọng em trở thành một thành viên trong gia đình này. Đúng rồi, sau này có chúng tôi á, con sẽ không còn cô đơn buồn tuổi nữa. Con với thằng Phú hãy về nhà ăn cơm thường xuyên. Con ốm như vậy á, để bác hầm thuốc bắc tẩm bổ cho con. Đang chờ món cái gà chiên của con đó. Tại sao con lại khóc vậy? Dạ không, lâu rồi không có được cảm giác gia đình ấm cúng như vậy. Hai vợ chồng bác đã già rồi, mà thằng Phú thì không bao giờ dẫn bạn gái về nhà đó. Cuối cùng cũng chờ được ngày này. Thôi đừng nói nhiều nữa. Ăn thử điểm tâm của chúng tôi đi. Lần sau chúng tôi muốn ăn món kiểu Pháp do con nấu ngàn. Dạ được. Ăn thử cái này đi. Gắp cho ba anh kìa. Lúc này anh làm như vậy có thể em cho rằng anh rất liều lĩnh. Nhưng anh muốn em biết rằng những điều anh nói thì anh sẽ làm. Còn về ba má của anh, chờ khi họ đã thân thiết với em rồi thì anh mới kể cho họ nghe chuyện trước kia. Anh có lòng tin ba má sẽ tha thứ cho em. Em biết rằng anh là người rất chân thật, cho nên em muốn có nhiều thời gian hơn để suy nghĩ cho thật kỹ càng trong chuyện này. Được, anh sẽ chờ em.
Cậu nói định dẫn cậu đi gặp người nhà hả? Còn nói trước mặt ba má ảnh là dự định phải cưới cậu. Không ngờ anh lại tốt như vậy đó. Mình chỉ lo ba má của anh ấy thôi. Nếu như một ngày nào đó họ biết được mình đã từng làm nghề đó. Từ giờ trở đi á, cậu đừng làm nghề đó nữa là được rồi. Cứ cho là mình không làm đi thì cũng không có nghĩa là trước giờ chưa từng xảy ra chuyện gì. Nè, cậu chỉ có 2 lựa chọn thôi. Một á, là cậu nghĩ ích kỷ một chút, đừng quan tâm đến những chuyện khác. Chỉ cần cậu và Ninh vui vẻ bên nhau là được rồi. Hay chọn những người khác như là sếp Hoa, luật sư La chẳng hạn. Vậy được rồi. Luật sư La đương nhiên là rất tốt rồi. Nhưng mà tất cả quân tử không tranh giành với người khác. Xem như là khổ chưa từng quen anh bạn này thì cũng không có lý gì phải nhường cho mình cả. Mình là chị em mà, cậu thích thì lấy đi. Trời ơi, sao khách sáo quá vậy. Mình chẳng hiểu nổi cậu. Mình và anh Đinh muốn nắm tay nhau đi dạo phố cũng thấy khó khăn. Nhưng mà cậu và luật sư La rõ ràng là một đôi mà. Tại sao phải làm cho mối quan hệ trở nên như vậy mới vui chứ? Có lẽ cả hai đều là luật sư nên chẳng ai muốn chịu thua cả. Vậy thì ai chịu mở miệng ra thừa nhận thích đối phương thì coi như người đó đã thua rồi, bị đối phương ăn chắc. Thích một người đâu cần phải đem sĩ diện ra để tính thắng thua đâu. Vậy chẳng phải còn khổ hơn đi làm nữa sao? Cậu đã từng nghe qua tình trường như chiến trường chưa? Mình và luật sư La rõ ràng không thể nói về việc riêng. Thường ngày á, chúng tôi có thể lấy bất cứ vấn đề gì để tranh cãi. Khách quan mà nói thì không hợp lắm, nhưng có lẽ chính vì vậy nảy sinh rất nhiều vấn đề thú vị. Vậy cậu không cảm thấy như vậy là thiếu an toàn sao? Không có cái gì là an toàn tuyệt đối cả. Hai người cảm thấy vui vẻ là được rồi. Tôi đâu có gấp đâu. Hôm qua tôi tìm anh, cho anh thời gian cả ngày để làm, vậy mà cũng không xong nữa. Tôi cũng biết là rất khó, nhưng nếu vậy thì không cần tìm anh giúp. Tôi không biết, tóm lại anh làm không xong, bạn bè cũng không nể mặt đâu. Còn đó là đại lý cao cấp gì chứ. Kêu tìm giùm mặt bằng cũng không xong. Có thể mở một quán ăn sang trọng đặc sắc kiểu Pháp là được rồi. Cứ quảng tới quảng lui hoài. Có phải luật sư La nói với anh là tôi sẽ tới nên anh mới la lớn tiếng như vậy, đến nỗi cả thế giới cũng phải nghe thấy. Anh muốn tìm một mặt bằng để mở quán ăn kiểu Pháp chứ gì. Mở quán ăn cho Trinh Trinh, có đúng không? Đúng không? Tôi đâu cần phải làm những việc tầm thường đó. Nếu anh đã tự tin như vậy rồi á, vậy thì lúc trước cô ấy kể cho tôi nghe chuyện liên quan đến anh thì cũng không cần nói với anh đâu. Cô đã từng gặp Trinh Trinh à? Cô có nói với cô là suy nghĩ về chuyện của chúng tôi như thế nào chưa? Cô ấy đến giờ vẫn chưa có quyết định, nhưng có thể nhận ra được cổ rất muốn ở bên cạnh anh. Dạo này tôi không dám tìm cổ. Tôi sợ cổ gặp tôi sẽ cảm thấy phiền não. Nếu như cô gặp cô ấy, trò chuyện với cổ nhiều một chút nha. Tôi còn nói với cổ rằng người đàn ông tốt sẽ không dễ dàng bỏ cuộc đâu. Sao vô duyên vô cớ nhắc đến tôi vậy hả? Khiêm tốn chút đi, nói về tôi nè. Anh đâu có biết xem hàng. Chỉ có Tư khổ là biết cách nhìn thôi, đúng không? Chúng ta có thể bàn về vụ án của Miêu Nhật Lệ được chưa, người đàn ông tốt? Được, đến văn phòng của em nói đi. Tôi phải đi gặp con trai ông ấy mà. Đúng rồi ha. Muốn tìm ra động cơ giết người của Dương Quốc Câu thì phải bắt tay vào từ lúc hắn bắt đầu ra tay đánh vợ. Vậy thì có liên quan gì tới con của ổng? Anh biết cái gì? Lệ nó chỉ có đứa con trai này thôi. Ba má thì không có ở bên cạnh. Chỉ có tôi là người thân duy nhất. Tôi có cực khổ đến đâu á cũng phải chăm sóc nó. Bà Nghiêm à, bà có điều gì cần thì nói với chúng tôi nha. Cảm ơn. Sở Phúc Lợi Xã hội có phái người đến đây để thăm chúng tôi rồi. Tạm thời thì cuộc sống không có khó khăn. Vậy à? Trà này thơm lắm đó. Em uống không? Bà ơi, hai người này là ai vậy? Họ là ân nhân, giúp má con tìm lại sự công bằng. Vậy có nghĩa là họ sẽ bắt ba con đi ngồi tù? Ê, không được vô lễ như vậy. Xin lỗi hai người nha. Từ khi ba nó bị bắt cả ngày nó không có được vui. Còn thường xuyên gây chuyện nữa. Bé Dì có nói với bà việc liên quan đến vụ án hay không? Có một đêm nó nằm ác mộng, còn lớn tiếng kêu má nó, làm tôi giật mình tỉnh dậy. Tôi hỏi nó có chuyện gì vậy. Nó kể cho tôi nghe một câu chuyện rất là đáng sợ đó. Má ơi, con muốn mang theo Không được đâu con. Dĩ à, chút nữa ba con về thì chúng ta không đi được đâu. Lệ, cô muốn dẫn con đi đâu đó? Đi đây. Đi đây cho tôi. Anh, tôi muốn ly dị với anh. Đi gì cái đầu của cô? Cô tưởng cô là ai chứ? Cô chỉ là một cô gái quán bar thôi. Nếu không chỉ vì đứa con, tôi không có lấy cô đâu. Dám nói ly hôn với tôi hả? Mà dám dẫn con trai đi theo. Có tin là ngay cả con tôi còn giết không? Đừng làm hại tới con tôi. Không tới lượt cô có ý kiến đâu. Alo chú Bảy bố ơi, cứu con với, má con sắp chết rồi, đến đây nhanh lên. Dì à, chuyện bà mới nói con có thể đem ra kể trước tòa không? Chính miệng nói với quan tòa một lần nữa. Dì à, chuyện này chỉ có một mình con thấy thôi. Bà của con thì không thể thay con nói được rồi. Chuyện này nhất định phải do con nói.
Con có hiểu không? Em ép nó như vậy cũng vô dụng thôi. Bây giờ chỉ có bé Vĩ mới có thể chứng minh được Dương Quốc Câu có động cơ giết người. Bất luận là dùng biện pháp nào, chúng ta cũng phải nhất định đưa bé Vĩ ra tòa. Bé Vĩ à, má con chết rất oan uổng, con biết không? Nếu như con không lên tiếng thì má con sẽ chết không được nhắm mắt đâu. Bình thường má con thương con nhất, con cứ như vậy thì có phải có lỗi với má không? Luật sư Dương, cô dừng tay lại. Chú tưởng họ muốn bắt ba con vào tù. Chú hãy mau cứu ba con đi. Con đã không có mẹ rồi, con không thể mất luôn ba. Đừng sợ, không sao đâu. Hai người hà tất phải làm khó một đứa trẻ. Thân chủ của tôi không yên tâm nhờ tôi đến trông coi em nhỏ này. Thì ra hai người quá đáng như vậy. PK, thân chủ của ông lo con trai sẽ nói ra chuyện hắn ta từng đánh vợ, cho nên nhờ ông đến đây để bịt miệng cậu bé chứ gì. Anh nói chuyện cẩn thận một chút nha. Ông Tưởng, chúng tôi sẽ dùng văn bản chính thức yêu cầu bé Vĩ làm nhân chứng minh khống chúng tôi. Xin lỗi, hai người đã đến trễ một bước rồi. Bởi vì chúng tôi đã xin cho bé Vĩ làm nhân chứng minh biện rồi. Cũng có thể nói từ giờ trở đi, hai người đừng nghĩ tới chuyện tiếp cận bé Vĩ nữa. Nếu không chúng tôi sẽ thư hai người tội quấy rối nhân chứng. Nhất là luật sư La đó. Ông ở trước tòa ngay cả quan tòa cũng dám mắng. Chẳng quan trọng quy tắc gì cả. Nếu cần thiết, chúng tôi sẽ yêu cầu lệnh cấm đối danh. Vụ kiện này của anh làm quân sư chỉ huy cho Chris là một cơ hội hợp tác hiếm có đó. Tôi thật sự rất hy vọng được gặp anh ở tại tòa. Tôi cũng hy vọng là có thể thấy được dáng vẻ của ông bị thua kiện.53岁小孩太多，想看我做爱，把我口口声声的说到头来，结果还是一场空。谁说我不能自己起来？这光用双手捡回，掌握好的机会不多，这是我的秀，又干嘛不做？为什么自卑？干嘛要后悔？就算再